Nam Mô A Di Đà Phật. Trong cuộc sống đầy bôn ba, nhiều lúc ta ngỡ rằng thế giới ngoài kia quá bất ổn, con người quá đổi khó lường, cảnh đời quá nhiều gian nan. Nhưng rồi khi dừng lại lắng nghe lời Phật dạy, ta chợt nhận ra rằng tướng do tâm sanh, cảnh tùy tâm chuyển. Bạn thân mến, có bao giờ bạn tự hỏi vì sao cùng một hoàn cảnh mà người này vui, người kia lại buồn? Cùng một lời nói mà người này nhẹ lòng, người kia lại nổi giận. Cùng một biến cố mà có người xem là cơ hội, người khác lại xem là thảm họa. Phật dạy nhất thuyết duy tâm tạo. Mọi thứ trên đời đều do tâm mình mà ra. Tâm vui thì cảnh vui, tâm buồn thì cảnh buồn, tâm an thì thân an, tâm loạn thì đời loạn. Tâm như mặt nước hồ trong, soi ra muôn cảnh bóng lòng hiện ra. Khi lòng gợn sóng phong ba, nào đâu cảnh ấy chỉ ta động mình. Bạn ơi, đừng mãi trách đời, hãy quay về soi lại chính tâm mình. Bởi nếu trong lòng đầy sân si thì cả thế gian đều thành gai nhọn. Nếu trong lòng đầy thương yêu thì đi đâu cũng hóa thành hoa nở. Bạn thân mến, có người từng hỏi tôi rằng nếu tất cả chỉ là duy tâm thì tôi chỉ cần ngồi nghĩ điều tốt là cuộc đời sẽ tốt lên sao? Không đơn giản vậy đâu bạn nhé. Phật Pháp dạy tâm sinh vạn pháp, nhưng điều ấy không có nghĩa là chỉ ngồi đó mà mơ tưởng mà không thay đổi chính mình. Khi tâm đổi, hành động đổi. Khi hành động đổi, hoàn cảnh cũng đổi. Khi hoàn cảnh đổi, thế giới trước mắt ta đổi thay. Hãy thử lắng lòng mà xem. Khi ta biết kiên nhẫn, tự dưng mối quan hệ bớt xung đột. Khi ta học lắng nghe, tự dưng người khác mở lòng ra với mình. Khi ta bớt lòng tham, tự dưng cảm thấy nhẹ bớt khổ đau. Khi ta buông xả, tự dưng đời bớt gánh nặng. Không phải cảnh ngoài kia tự nhiên đổi, mà là lòng mình đã đổi, nên ta nhìn cảnh khác đi. Cảnh đâu tự đổi hình dung, người đâu tự đẹp nếu lòng còn sâu. Khi ta thắp ánh đạo màu, mười phương chuyển động, hoa sen nở vàng. Thế gian này, bạn ơi, vốn chẳng hề cố định. Ta thấy cảnh khổ không phải vì cuộc đời vốn khổ, mà vì trong lòng ta đang mang khổ đau. Ta thấy đời mịt mù không phải vì trời đất tối tăm, mà vì mắt mình nhuốm màu lo lắng. Khi tâm ta thanh tịnh, cảnh vật tự khắc nhẹ nhàng. Khi tâm ta hướng Phật, dù hoàn cảnh chưa đổi ngay, lòng ta đã sáng bừng lên rồi. Một niệm lành khởi nhẹ, đêm dài bỗng rạng đông. Một tâm từ bi nhỏ, chuyển cả biển trần không. Bạn thấy không, để thay đổi thế gian này, ta chẳng cần đợi phép màu. Phép màu lớn nhất nằm ở trong tâm mình. Ta đổi cách nhìn, đổi cách nghĩ, đổi cách sống, thì tất cả xung quanh cũng sẽ từ từ chuyển biến. Bởi cảnh vốn là bóng của tâm. Cảnh không tự đổi mình đâu, người không tự đẹp nếu sầu còn mang. Khi ta thắp ánh đạo vàng, mười phương chuyển động, sang vàng nở hoa. Thế gian này vốn không cố định. Khi tâm ta thanh tịnh, cảnh vật xung quanh tự khắc trở nên nhẹ nhàng. Khi tâm ta hướng Phật, cuộc đời dẫu chưa đổi ngay, nhưng lòng ta đã sáng bừng một ánh sáng hoa sen rất đẹp. Phật dạy tịnh độ vốn không xa, tâm tịnh tức cõi Phật. Ta cứ mãi tìm kiếm tịnh độ ở đâu đó, mà không biết rằng ngay khi tâm an chính là lúc ta đứng giữa tịnh độ. Giữa đời thường, nếu bạn sống một lòng ngay thẳng, biết giúp người, biết nhẫn nhịn, biết niệm Phật, thì chính bạn đã mang tịnh độ đến giữa đời. Giữa chợ lòng vẫn dịu dàng, giữa người vẫn giữ nụ cười hiền lương. Tâm như suối mát quê hương, tưới bao phiền não, nở đường thênh thang.
Nếu muốn đổi đời, hãy bắt đầu bằng việc đổi tâm mình. Nếu muốn sống hạnh phúc, hãy bắt đầu bằng việc gạn lọc sân si. Mọi công phu niệm Phật, tụng kinh, trì chú rốt cuộc cũng chỉ quay về tâm thanh tịnh nội tâm. Bạn thân mến, người tu niệm Phật không phải để trốn tránh thực tại. Người tu niệm Phật để tôi luyện nội tâm. Mỗi câu Nam Mô A Di Đà Phật là một lần gạn đục khơi trong. Mỗi lần niệm Phật là một lần tâm chuyển, cảnh chuyển. A Di Đà Phật trong lòng, mỗi câu mỗi hạt sen hồng nở ra. Dẫu đời bão giông phong ba, giữ tâm cảnh chuyển như là mộng thôi. Vì sao có người dán câu Phật hiệu lên xe, lên bàn làm việc, lên cửa nhà? Không phải tin vào cái dán đó, mà là để nhắc lòng mình. Mỗi lần nhìn thấy là một lần nhớ Phật. Giữ tâm an, giữ lòng sáng, giữ hạnh lành, thì đường đi sẽ bình an. Có bao giờ bạn niệm Phật nhưng trong lòng vẫn thấy lo âu và bất an không? Đó là vì ta niệm Phật ngoài miệng mà tâm chưa gửi vào câu niệm Phật. Khi câu A Di Đà Phật từ miệng xuống lòng, từ tiếng ra tâm, thì từng câu ấy trở thành lời nhắc nhở. Buông đi những oán giận, buông đi những tranh giành, buông đi những lo toan không cần thiết. Niệm Phật không phải là để cầu thần linh ban phước, mà là để đánh thức tâm mình, để nhớ rằng mỗi hơi thở là một phép màu, mỗi ngày sống là một cơ hội tu tập, mỗi người ta gặp đều là một bài học để rèn luyện lòng từ bi. Một câu A Di Đà buông lòng như lá ngà, mặt đời gió bụi cuốn, tâm vẫn sáng sao xa. Bạn biết không, khi tâm bạn giữ được ánh sáng chánh niệm, cảnh đời sẽ không còn là bãi chiến trường, mà trở thành cõi thực tập. Người làm ta phiền trở thành người dạy ta nhận. Việc khiến ta mệt trở thành cơ hội rèn tâm. Khó khăn bủa vây trở thành phép thử để thấy tâm mình mạnh mẽ ra sao. Vậy đó, niệm Phật không phải là tụng câu chữ. Niệm Phật là niệm về cái tâm. Tâm từ bi, tâm nhẫn nhục, tâm buông xả, tâm bao dung. Khi tâm ấy sáng thì cảnh đời tự khắc chuyển màu. Khi tâm ấy an thì sóng gió nào rồi cũng tan biến. Cảnh không thể thay đổi nếu ta cứ mãi ôm lấy tâm sân hận, nhưng cảnh có thể đổi nếu ta đổi từ cái gốc chính là tâm. Tâm sáng cảnh mới bừng lên, tâm an gió lặng lửa rèn hóa hoa. Ai kia làm khổ người ta, nào đâu tự tại chỉ là khổ thêm. Bạn thương mến ơi, cuộc đời vốn chẳng dễ dàng, nhưng khi ta hiểu ra tướng do tâm sanh, cảnh tùy tâm chuyển, ta mới biết rằng chìa khóa của hạnh phúc nằm sẵn trong tay mình. Không ai có thể cho bạn bình yên nếu lòng bạn chưa an. Không ai có thể khiến đời bạn hạnh phúc nếu bạn chưa buông những gánh nặng. Hãy bắt đầu từ hôm nay nhé. Một câu niệm Phật, một nụ cười bao dung, một lời nói thiện lành, tâm chuyển đời sẽ chuyển. Đó chính là phép màu mà lời Phật dạy đã trao cho chúng ta. Tâm đổi đời cũng đổi thay, tâm an sen nở tràn đầy cõi tâm. Một câu Phật hiệu âm thầm dẫn ta vượt khỏi trầm luân kiếp người. Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng tôi trong buổi chia sẻ hôm nay. Nếu bạn thấy bài pháp này gieo được chút ánh sáng, chút niềm vui, chút động lực trong lòng, xin hãy giữ lấy để sưởi ấm chính mình và lan tỏa ra những người xung quanh. Chúc bạn an lành, chúc gia đình bạn an lành, chúc cho tâm hồn bạn luôn hướng về ánh sáng từ bi của Phật Pháp. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam Mô A Di Đà Phật.